white sugar right there and brown sugar. So white sugar works better with this type of caramels. Một bên đường cát trắng, một đường cát vàng. Cát trắng thì nó đỡ hơn. If you want flans or you want like creamy brulee type. In my opinion, this recipe is the best recipe I ever tried. Pretty simple recipe. All you need is 1 cup of half and half milk, 1 cup of cream, 1/3 cup of sugar, 2 eggs. That's it. And when you beat the eggs, make sure you don't try to make it bubbles. I am happy with the recipe. I am glad that I can share this with you. Please make and share to other people. You don't have to subscribe. You don't have to press a bell. If you want to subscribe, you can subscribe to see what's new out there. But the important is just to share to people you know that this recipe is working out good for you. That is more important. I'm here to share good ideas and for you guys to share back to others people. Thank you so much. Okay, to make the smoothest flans, you need 1/4 cup of sugar. This 1/4 cup, you add in 2 tablespoons of water to make the caramels. We bring this back to the stove. Now I put this on medium heat. Let this melt. And here I got all the cups ready. Now I start to melt all the sugar. When it's boiled like this, increase the heat up a little bit higher so it has a chance to turn brown but not burn. Now it's melted. I'm going to turn on high to level 8. You can turn off the heat. Turn off the heat, let it brown a little bit more. Alright, so now we're going to pour in very quick. So each of them's only able to get a little bit. You have to work fast. The rest, we need 1 cup of heavy cream, 1 cup of half and half milk, 1/3 cup of sugar, 2 eggs, 1 teaspoon of vanilla extract. We mix it all together, let the sugar melt for 5 minutes, and we sieve it. First, we're gonna crack the eggs. And with the sugar in there, we're gonna melt it by beating it lightly. Try not to make it fluffy like making cake. After that, we're gonna pour a cup each of the milk, half and half, 1 cup, and then now this is the cream, 1 cup. I missed the filming on the half and half, but anyway, 1 cup each. And then next is 1 teaspoon of vanilla extract. We let this sit for 5 minutes to melt it, and then we're gonna sieve it. Close this, and then we're gonna bake them. In here, I'm gonna pour some water so it can keep out some steam. So again, the oven at 325. We're gonna bake it for 45 minutes. Each 20 minutes, we're gonna turn the oven around.
So let this cool down and put in the fridge later. Okay, let's take a look. Our flan last night I put in here. Squeezing out into the smaller plate. Yay, I made it. Not as perfect, but I made it. What do I do wrong? Oh, it did. And let you guys see here, this is the steam one. Even though I put at level 4, the low one is still too much bubble. So it's also causing the bubble to form, right? If it's boiled too much. But it tastes the same, and this one here is the baked one. $325. So the boil stay the same. It don't go on too strong. So a lesson to learn. I recommend to put this on level 2 if possible. You can put on like 5, go down to 4, and then go down to like a 2-ish at the end, so it doesn't cause too much bubbling. Đây là cái bánh mà mình hấp nè. Các bạn thấy không? Ăn thì giống nhau mùi gì, chỉ đều một cái giống như nó sôi quá đó. Nó sôi quá rồi nó trở thành nó sôi lên thì bắt đầu nó có bọt bong bóng bên trong, thấy không? Sôi lên quá thì nó có bọt, nhìn không đẹp mà ăn vẫn ngon như thường. Nên nhà ai mà không có cái máy nướng thì mình dùng hấp cũng được. Mình ăn ở nhà không có bán thì nếu mà muốn kỹ chút thì mình để lửa nhỏ nhỏ nha. Đầu tiên số 5 giảm xuống số 4 như số 2. Còn nếu có máy nướng ở nhà thì tuyệt vời. Again, so this one here, a steam one. The steam on too high, so it causes them to be bubble. Remember to put in the towel between and check the water every 15 minutes. And then turn down the heat from 5, 4, and then 2 if you have to do it, so it doesn't cause too much bubble. That is only for some country or some town that they don't have an oven to use. They can use steamer instead. Doesn't look pretty, but tastes very good. This one very pretty. It tastes better than the store. Not too sweet, creamery. Bánh gà ngon hơn chợ nữa đó. Vừa ăn không ngọt gì mấy, không tanh nữa. Các bạn thử làm cho người nhà ăn đi. Bánh flan rất là mịn, chỉ sữa, trứng rất là ít. 1 ly sữa half and half và 1 ly sữa cream. 1 ly sữa kem á, sữa kem, sữa cream. Rồi 2 cái trứng mình làm rất là không tanh nha các bạn. Các bạn làm thử đi, rồi chia sẻ cho các bạn khác biết nữa. Các bạn có thể subscribe, không cần phải bấm nút chuông. Tại vì đôi khi Kiều Giang bỏ lên nhiều quá thì mấy bạn bực bội. Thì các bạn chỉ là subscribe, hoặc là cách tốt nhất là chia sẻ. Nếu mà không muốn subscribe cũng được. Quậy lửa nhỏ cho tan rồi để cho nó sôi. Bây giờ khi nó sôi đặc như vậy, mình mở lửa lớn lên cho nó cháy từ từ. Lửa hơi vàng vàng mình nghiêng qua một bên. Vậy sau khi này nó sẽ cháy mau lắm. Đó, sẽ tắt lửa. Khi nó vàng nghệ nghệ mình tắt lửa. Cứ quậy hồi nó bắt đầu nó sẽ vàng hơn nữa. Mà mình dỡ lên cao mặt lửa chút xíu. Vàng ít ít thì nó đỡ đắng, còn vàng nhiều quá thì nó đắng lắm. Nếu các bạn cảm thấy vàng chưa đủ thì bắt đầu mình mở lửa lớn trở lại. Nè, lần 2.
bắt đầu nó vàng quá trời vàng, thấy không? Vàng như vậy vừa rồi, vàng quá sẽ bị đắng. Rồi mình đổ mỗi cái ly 1 muỗng cà phê, nửa muỗng cũng được, không cần nhiều đâu, tại vì nó sẽ chảy nước ra. Mình để vào cái vị thôi. Ở dưới này để cái chén mình không có nước nên khi để lên nó xì. Các bạn nhìn kỹ, ok, không cần để nhiều, để ít ít thôi. Sau khi để vô trong cái chén nó nguội lại, nó đông lại, khoảng nửa muỗng canh là đủ, hoặc muỗng cà phê tùy theo cái chén lớn chén nhỏ. Đây mình để đường với lại trứng đánh vô trước cho nó tan, rồi bắt đầu mình không có đánh cho nó phồng nha các bạn, chỉ quậy cho nó tan đường thôi, chỉ bể trứng thôi. Mình để sữa vô mỗi cái 1 ly, dùng ly hay chén tùy. Cái này là sữa kem ha, cream, whipping cream. Còn bên đây là sữa half and half hay là sữa tươi. Mình quậy rồi để đây nằm 5 phút, nó tan đường thịt rồi tan, mình bắt đầu mình sẽ rây qua, bỏ cái phần một mớ trứng nào nó chưa tan á. Rồi mình chuẩn bị rây. Cái phần các bạn thấy đây mình đã tăng gấp đôi cái số lượng nãy mình nói. Cái đó tại mình muốn làm thêm thôi nha. Chứ mà công thức một chén cả hai như vậy thì là vừa ăn cho 4 người rồi. Đây nè. Trứng phải để ngoài, đừng để tủ lạnh trước khi mình làm bánh. Nhất là loại bánh này cần trứng nó nguội không lạnh. Này, cái phần này mình bỏ. Các bạn muốn đổ nửa hay đổ lưng tùy nha. Thông thường có phân nửa nhìn đẹp. Ở dưới đây mình để nước sẵn rồi, nước khoảng 1/3 của cái đáy. Mình đậy nắp từng cái bánh lại, hoặc là bạn muốn tròn nguyên cái tùy. Ok, đậy xong mình bỏ vô lò nướng. Mình đậy nắp lại, mình để lửa riu riu, cái giờ y chang như là lò nướng. Lửa để nhỏ nhỏ như vậy. Lửa với lò 325 độ F. Còn lửa hấp thì để khoảng số 4. Giờ mình thăm coi. Nước cũng sắp sửa hết, rồi mình châm lại. Bỏ nước thêm sau 20 phút. Rồi bây giờ mình xuống lò dưới. Mình chở, mình xay lại. Rồi bỏ thêm 25 phút nữa. Đông lạnh lại rất tốt ha. Kiều Giang vừa ăn thử xong bánh flan, ăn rất là ngon, rất là mịn. Mình ăn hết 2 chén rồi. Nãy nó ăn 2 chén, bà nói tiếng Anh không à. Nếu các bạn không có lò nướng, các bạn có thể hấp. Mình hấp lửa rất là nhỏ, khoảng số 4, số 5. Khi mà mình mở nước sôi thật sôi rồi, mình hạ xuống số 4, số 5 để riu. Thì các bạn có bánh flan rất là ngon. Thì cái này mình dùng trứng rất là ít, cho nên nó ít tanh. Nhiều bánh flan, nhiều nơi Kiều Giang ăn không được, tại vì nó tanh mùi trứng quá. Cái số lượng trứng rất là nhiều. Còn đây á, là chỉ là sữa. Wow, I'm so happy with my recipe. The caramel's not too much bitter. The sweetness and the creamy is blend together. Wow, I will make this every day now. So now let's try the creamy brulee type. See the sugar?
In my opinion, this recipe is the best recipe I ever tried and more successful. So the heat is not too high, 325 degrees. We bake for 25 minutes, we bake one side, and then we turn the oven to the other side the last 25 minutes. So between 40 to 50 minutes as average. See you again. Rồi, cảm ơn các bạn theo dõi. Chúc các bạn một ngày vui vẻ và ngon miệng. Bye bye.